có mấy ai trong đời chưa từng thất bại. Nhưng nếu thất bại mà lại gục ngã, không thể đứng dậy được, thì phần đời còn lại có lẽ chỉ là những lời than trách mà thôi. Những người thành đạt nhất thường chính là những người vấp ngã nhiều nhất. Điều quan trọng là bạn biết cách đứng dậy sau vấp ngã. Đừng cứ nằm mãi ở nơi đó than thân trách phận. Bạn đang đợi ai đến giang tay cứu giúp đây? Cuộc đời bạn là do chính bạn quyết định. Đi con đường nào cũng là do chính bạn chọn. Nếu không biết đứng dậy sau khi vấp ngã, thì cũng đừng hy vọng đi cho tốt quãng đời phía trước vốn đầy hứa hẹn. 2. Không nhìn thấu chính mình. Không nhìn thấy được bản thân mình lạc trong vòng luẩn quẩn, không thấy vết thương của mình sau mỗi lần tranh đấu, không nhìn thấy nơi yên tĩnh ở phía sau sự náo nhiệt vô vị, chính là những nỗi khổ lớn của đời người. Người ta cứ tưởng bản thân mình hiểu mình rõ nhất, thực ra là hoàn toàn trái lại. Nhìn thấu phần sâu thẳm nhất của tâm hồn mình vốn là điều khó khăn nhất. Trong những bão giông cuộc đời, có nhiều điều khiến bạn không thể nhìn thấy hoàn cảnh của chính mình, không nhìn thấy được bản thân đang lạc vào một vòng luẩn quẩn, không thấy vết thương sau mỗi lần tranh đấu, không thấy nơi yên bình phía sau sự phồn hoa tấp nập. Bạn cũng không thể nhìn thấy đường về sau cả một kiếp nhân sinh mỏi mòn mệt mỏi, không thấy được niềm vui sau những nỗi buồn, không thấy được tấm chân tình giữa biển người xa lạ bao la. 3. Tiếc nuối quá khứ. Nếu cứ mãi miết sống trong những tiếc nuối, luyến tiếc sự ưu việt của bản thân trong quá khứ, luyến tiếc những sự việc không tới nơi tới chốn đã từng làm, luyến tiếc những hư vinh, những tiếng vỗ tay đắc thắng, thì cả đời ta sẽ dằn vặt không yên. Người ta rất dễ bị quá khứ đeo đuổi, nhất là khi nhìn lại những ngày tươi đẹp từng có. Ta luyến tiếc kỷ niệm, dù kỷ niệm chỉ còn như sương khói, luyến tiếc những điều chưa thể làm, dù chẳng còn cơ hội. Ta luyến tiếc danh tiếng, những tiếng vỗ tay đắc thắng, dù tất cả chỉ là hư vinh. Sống trong luyến tiếc, cả đời sẽ không yên. Ngày hôm qua chỉ là một cơn mưa, mưa mãi rồi cũng tạnh. Ngày hôm qua cũng chỉ là một cuốn phim, xem qua rồi cũng hết. Còn luyến lưu quá khứ nghĩa là còn sống một ngày dây dứt. Rất nhiều khi bạn phải chấp nhận rằng có những thứ không thể vãn hồi, có những chuyện không thể thay đổi, có những lời nói ra rồi không thể thu lại. Mãi luyến tiếc quá khứ chính là phủ một lớp mây mù ảm đạm lên chính hiện tại và tương lai của bạn. 4. Không biết buông bỏ. Không buông bỏ được những người và sự việc đã đi xa, không vứt bỏ được những mặc cảm về tội lỗi trong quá khứ, cũng giống như mang theo tảng đá khi đi đường dài vạn dặm vậy. Thật khổ, thật mệt. Buông bỏ ở đây không chỉ là buông bỏ vật chất, bạc tiền, mà còn là buông bỏ cái tâm sầu não, phiền muộn. Nếu bạn không thể buông bỏ được chúng, những loại nghi tâm ấy dần dần sẽ đầu độc tâm hồn bạn, khiến bạn chẳng có ngày nào yên bình. Buông bỏ cũng là cách Phật dạy để con người có thể rũ sạch trần ai, trở về với bản tính thuần hậu, lương thiện nhất của mình. Như đã nói, không thể buông xả cũng giống như người lữ hành đi đường vạn dặm, mà lưng vẫn cố cõng cả một tảng đá nặng. Làm sao bạn có thể đi đến đích cuộc đời nếu cứ chấp nhất
cứ đem những gánh nặng, những ràng buộc kia. Cuộc đời không là bể khổ, chính ta tạo khổ cho mình. Chỉ khi cái nhìn đổi chỗ, tâm hồn rạng ánh quang minh. Cuộc sống của mỗi con người cũng giống như một cuốn sách vậy. Có trang buồn, có trang vui, có trang đau khổ, có trang hạnh phúc. Bạn hãy mạnh mẽ lên, mỗi ngày lật một trang. Nếu trang nào cũng giống nhau thì cuốn sách chẳng có gì thú vị cả. Phải có trang này, trang kia thì cung bậc cảm xúc của ta mới phát huy được hết khả năng của nó. Trải qua đau khổ, ta sẽ biết trân trọng hạnh phúc hơn. Cuộc đời gặp gỡ hay ly tan đều là nhân duyên. Thuận theo đó mà được yên ổn chính là điều tốt đẹp nhất. Lúc nhỏ, hạnh phúc là chuyện rất đơn giản. Lớn lên rồi, có thể sống giản đơn mới là hạnh phúc. Để không uổng công đến đây một đời, hãy làm việc thiện và yêu thích những gì lành thiện. Vì điều thiện luôn mang lại hạnh phúc cho chính bạn và cho tha nhân. Con người thông thường khi sắp chạm tới hạnh phúc thì hân hoan phấn khởi, nhưng đạt được rồi thì lại lo lắng bất an. Cuộc đời không có gì là tuyệt đối, mà luôn có sự bù trừ. Nếu bạn có được càng nhiều thì trách nhiệm kèm theo sẽ càng lớn. Đời người như mặt trời, có lúc rất sáng, đôi khi lại tối đen. Nhân sinh rốt cuộc chỉ có 2,5 phút thời gian. 1 phút để mỉm cười, 1 phút để thở dài, và nửa phút để thương yêu. Đời người không dài không ngắn, đáng trân trọng thì nên giữ gìn, cần bỏ đi thì hãy buông tay. Có một số người ta quên không được là do không nỡ. Một số khác ta nhất định phải quên đi vì không đáng nhớ. Đừng quá tin tưởng vào mắt mình, vì có khi những gì bạn nhìn thấy là những điều đang mong muốn, còn những thứ không thích đã bị bạn lướt qua. Chúng ta đều nghĩ rằng mình làm chủ cuộc đời này, mà quên mất cuộc sống vốn phải cần rất nhiều người phối hợp. Bất luận hôm nay gặp bao nhiêu khó khăn, bạn hãy cứ vững tin rằng chỉ có hôm qua là không thể trở lại, còn ngày mai chắc chắn sẽ đến. Đừng khóc thương quá khứ, buổi ấy đã xa rồi. Đừng thấp thỏm ngày mai, tương lai còn sương khói. Từng phút giây mỗi mới, đừng lỗi hẹn hôm nay. Khéo sống bây giờ đây, đông đầy hoa hạnh phúc. Xin sống nửa đời về sau. 1. Nửa đời về sau, hãy học được cách trầm tĩnh. Có đôi khi bị người khác hiểu lầm, ta đừng tranh luận. Trong cuộc sống có rất nhiều chuyện đúng sai khó có thể nói rõ ràng. Thậm chí căn bản là không có hoàn toàn đúng hay hoàn toàn sai. 2. Nửa đời về sau, hãy học cách cúi mình. Bạn bất đồng ý kiến với con cái, nói chuyện mâu thuẫn với bạn bè, những điều này cũng không sao cả. Bạn có thể làm công việc nhà nào đó như lau nhà, giặt giũ. Trong lúc lao động, bạn sẽ nhận ra tâm trạng và suy nghĩ của mình dần lắng xuống. 3. Nửa đời về sau, hãy đừng cảm thấy hối hận. Cuộc đời là một con đường dài với vô số ngã rẽ.
và ta luôn phải lựa chọn không ngừng. Không có cơ hội nào lặp lại. Lựa chọn rồi thì đừng hối hận. Có khi do duyên, do nghiệp đã thôi thúc khiến mình đã chọn lựa và gắn bó với những gì mình đã chọn. 4. Nửa đời về sau, hãy giữ gìn sự đơn thuần. Suy nghĩ quá nhiều chỉ khiến cho cuộc sống thêm phức tạp. Sống đơn thuần thật ra chính là một ân huệ mà trời cao ban cho chúng ta. Hãy biết cảm nhận mùi thơm của đồ ăn, nhận ra niềm vui của vận động, cùng bạn bè vui vẻ chuyện trò. 5. Nửa đời về sau, hãy trở nên bình thản. Con người đến độ tuổi nào đó tự nhiên không còn thích những gì ồn ào náo nhiệt. Tâm thái bình thản giúp cơ thể khỏe mạnh, kéo dài tuổi thọ. Không quan trọng đời sống vật chất của ta dư dả hay bần cùng, chỉ cần nội tâm bình thản, chính là ta đang sống một cuộc đời hạnh phúc. 6. Nửa đời về sau, đôi lúc hãy ngờ nghệch một chút. Có những chuyện cần hờ hững thì hờ hững. Điều gì không làm rõ được thì không cần làm rõ. Người nào cần lướt qua thì cứ lướt qua. Nếu chỉ biết nhớ không biết quên, chỉ biết tính toán mà không biết cho qua, chỉ biết khôn khéo mà lại không biết vụng về, thì cuộc sống của chúng ta sẽ luôn nặng nề phiền não. 8. Nửa đời về sau, hãy thỉnh thoảng buông xả bản thân. Mỗi ngày ăn trái cây, rau quả, thực phẩm lành mạnh. Đừng cố thỏa mãn những thèm muốn ăn uống. Vì thân thể phì nhiêu trong tuổi xế chiều thì ta sẽ đi đứng nặng nhọc biết bao nhiêu. Tuy nhiên, cũng không nên quá gò ép bản thân mình trong chuyện ăn uống. Thưởng thức mọi hương vị của cuộc sống trong sự chừng mực, ta sẽ thấy tâm hồn và thể xác thanh tao hơn. 8. Nửa đời về sau, hãy thường xuyên chúc phúc cho người khác. Chúng ta đối đãi với người khác thế nào, họ cũng sẽ đối đãi với ta như vậy. Cho nên, hãy thường xuyên chúc phúc cho bạn bè, con cháu của mình. Thậm chí với cả người xa lạ, ta cũng đừng tiếc một lời chúc phúc. Khi bạn làm cho người khác vui vẻ, bạn sẽ nhận ra rằng mình còn được dâng lên trong lòng dào dạt những niềm vui. Hãy sống cho tròn vẹn kiếp người, vui buồn thành bại cũng qua thôi. Xuân xôn xao lá chờ thu rụng, sống để thương cùng, sống thảnh thơi. Sống với nhau. Lần nọ một người hỏi đất: đất sống với nhau thế nào? Chúng tôi bao hàm chấp nhận, tô bồi xây đắp cho nhau. Lần kia người hỏi rừng cây: cây sống làm sao với bạn? Chúng tôi vui mộc sum vầy, chở che nhau cùng hoạn nạn. Người hỏi mây trời phiêu lãng: thế nào bay lượn cùng nhau? Chúng tôi lòng không giới hạn, tan vào nhau thuở ban đầu. Rồi người hỏi thầm lá cỏ: chung sống bạn bè ra sao? Mặt đất đang xen nương tựa, chia từng sương nắng gửi trao. Hỏi dòng sông xuôi năm tháng: thế nào nước nhịp nhàng trôi? Chúng tôi quyện hòa nhau chảy, dù khi sóng dập gió dội. Rồi người gạn hỏi từng người: với nhau thế nào ta sống? Không ai một tiếng trả lời,
những pho tượng cười di động. Đời còn dẫm nhau mà sống, người còn nặng những niềm riêng. Vì ngỡ kiếp đời miên viễn, tình người đạo đức xô nghiêng. Người về thương người nhỏ lệ, cúi mình lạy khắp thiên nhiên. Nhận biết khổ vui. Bởi cái vui ta thường hay ôm giữ trong vòng tay thế giới của riêng mình. Niềm vui đó đâu thể nào lan tỏa đến chân trời, đến khắp cả muôn sinh. Bởi cái khổ ta vẫn thường xua đuổi, đuổi không đi, khổ dội lại nơi lòng. Khổ dồn nén, tháng ngày ta cằn cỗi, ta trách đời sao thiếu vắng cảm thông. Buồn san sẻ, hồn nguôi cơn giông bão. Vui sớt chia, vui vỗ cánh ngàn phương. Lòng thêm khổ vì ta nuôi phiền não. Đời yên bình khi sống biết yêu thương. Niềm vui đó vốn bao la trời đất, nỗi buồn kia dường bể cả trùng khơi. Hãy đón nhận niềm vui không bám víu, và buồn kia hiện hữu mặt rong chơi. Đời có cả mật ngọt và mật đắng, có những ngày mưa nắng hẹn hò nhau. Hồn như núi soi xuống dòng tĩnh lặng, trong an nhiên thuyền lướt giữa vui sầu. Nếu ai hỏi tôi sợ điều chi nhất, tôi sợ nhiều bóng tối cõi lòng tôi. Danh lợi mất, tôi xem rằng chưa mất. Mất lương tri là mất đã nhiều rồi. Nếu ai hỏi tôi ghét điều chi nhất, ghét chính là đánh mất sự bình yên. Nếu không thương, tôi không ghét, không phiền. Có thương, ghét, hồn nhiên như trẻ nhỏ. Nếu ai hỏi về tình yêu chân thật, biết nhịn nhường, sống chấp nhận lẫn nhau. Yêu trói buộc, làm người kia chật vật. Hạnh phúc song hành, chiếc bóng khổ đau. Nếu ai hỏi tôi biết ơn gì nhất, thưa, chính là những trở ngại chướng duyên. Đời sóng gió giúp buông lòng kiêu ngạo, sớm quay về nẻo đạo biết nhu khiêm. Nếu ai hỏi điều làm tôi thất vọng, đó chính là mơ mộng đổi thay đời. Nếu tôi biết đổi chính mình quan trọng, thay cái nhìn thế giới đẹp tinh khôi. Nếu ai hỏi điều gì tôi hy vọng, ước mong mình mở rộng cõi lòng hơn. Cái tôi lớn, đất trời thu nhỏ lại. Tôi bé đi, đời bát ngát yêu thương. Những điều tâm đắc tôi học được từ cuộc sống. Tôi đã được học rằng thỉnh thoảng ta có quyền được giận dữ, nhưng không có nghĩa là có quyền được độc ác. Tôi đã được học rằng nếu bạn không làm chủ cảm xúc của mình thì nó sẽ điều khiển bạn. Tôi đã được học rằng để xây dựng lòng tin phải mất đến hàng năm, nhưng chỉ cần vài giây để hủy hoại nó. Tôi đã được học rằng bạn không thể làm mọi người yêu bạn. Tất cả những điều mà bạn có thể làm là trở thành một người mà người khác có thể yêu được. Phần còn lại là tùy thuộc vào người kia. Tôi đã được học rằng đừng bao giờ đếm những thứ bạn có được trong cuộc sống, mà hãy đếm bạn có được bao nhiêu người bạn trong cuộc sống. Tôi đã được học rằng
tình bạn thật sự sẽ vẫn tiếp tục phát triển bất chấp khoảng cách. Tình yêu thật sự cũng như vậy. Tôi đã được học rằng muốn sống hạnh phúc thì hãy tha thứ. Biết cách tha thứ cho người khác thôi vẫn là chưa đủ. Bạn cần biết cả cách tha thứ cho bản thân. Trong các điều trên, điều đầu tiên là điều mà tôi tâm đắc nhất. Thỉnh thoảng ta có quyền được giận dữ, nhưng điều đó không có nghĩa là ta có quyền được độc ác. Nhiều khi trong cuộc sống, tôi bị người khác làm cho bực tức. Đã không ít lần tôi định tìm cách trả đũa cho bỏ tức, nhưng thật ra làm thế chỉ khiến tôi thêm xấu xa mà thôi. Cái gì cho qua được cứ cho qua, giận rồi cũng nguôi. Mối quan hệ thâm tình và sự thanh thản trong tâm hồn mình mới là những điều quan trọng. Trước khi định nói điều gì, ta nên học hành nhu mì lắng nghe. Trước khi chỉ trích cười chê, ta nên nhìn lại tự phê phán mình. Sống để yêu thương. Mở tâm ra trọn với đời, cho tình thương nở đẹp ngời đóa sen. Mở lòng với lạ cùng quen, cơn mưa từ ái nhẹ len vào hồn. Bình minh rồi lại hoàng hôn, sống chan hòa chớ để buồn một ai. Cho đến tuổi đời phai, mỉm cười đã sống không hoài kiếp ni. Giữ lòng hỷ xả từ bi, đường về cố quần cùng đi dập dìu. Sẽ không buồn những buổi chiều, khi mình đã sống rất nhiều ban mai. Những bài học cuộc đời dạy ta. Này bạn, đời dạy cho ta biết rằng thất bại nhiều mới biết sự đáng quý của kinh nghiệm. Thành công nhiều mới biết được sự đáng quý của dũng tâm. Mâu thuẫn nhiều mới biết sự đáng quý của bao dung. Trái tài gai mắt nhiều mới biết sự đáng quý của lòng độ lượng. Gặp gỡ nhiều hạng người mới biết sự đáng quý của tình bạn. Va vấp nhiều mới biết được sự đáng quý của khiêm cung. Dối gian nhiều mới biết sự đáng quý của chân thành. Danh lợi nhiều mới biết sự đáng quý của xem nhẹ. Xã giao nhiều mới biết sự đáng quý của thanh tịnh. Ràng buộc nhiều mới biết sự đáng quý của tự do. Khổ đau nhiều mới biết sự đáng quý của an vui giải thoát. Mỗi ngày ta nên học cách quên đi những chuyện làm mình không vui, học cách rời xa những rủ rê làm cho mình trở nên hèn mọn. Chỉ cần vẫn có ngày mai thì mọi thứ vẫn là có thể. Kiếp người có bao lâu, ta hãy tạ ơn vì mình đang được sống, đang được cảm nhận những hoa thơm trái ngọt của cuộc đời này. Cho dù mạnh mẽ đến đâu, cũng có khi ta mềm yếu. Một lời lân mẫn trao nhau, vực dậy niềm tin kỳ diệu. Sẽ có lúc hồn vắng thiếu, dù ngồi trên đỉnh thành công. Hạnh phúc là thương là hiểu, nên cần chia sẻ cảm thông. Chợt nhận ra, không kể bạn đã gặp phải ai, người đó đều sẽ phải xuất hiện trong cuộc đời của bạn. Mọi chuyện tuyệt đối không hề ngẫu nhiên. Người đó đến và sẽ mang cho bạn một bài học, một cảm nhận, một dấu ấn. Thuyền đến đầu cầu ắt sẽ thẳng. Người khi đến đường cùng tự khắc sẽ có một lối đi mở ra. Cũng như vậy, bất kể phải đi đến đâu thì đó cũng chính là nơi ta cần phải tới.
Vậy hãy trải nghiệm những gì cần phải trải nghiệm, hãy gặp những người nên gặp. Cây tùng, cây bách chốn thâm u, nào cần người thăm hỏi, mà quanh năm vẫn tươi xanh màu lá. Cây mai giữa sương tuyết, gió rét, không cần bè bạn, vẫn đơm hoa đúng dịp xuân về. Ai ai rồi cũng phải tự mình vượt qua một khoảng thời gian không có ai giúp đỡ, không người ủng hộ hay ân cần hỏi han. Nhưng chỉ có như vậy, người ta mới có thể kiên cường vượt qua giông tố. Trên đời vốn không có chuyện bất bình, mà chỉ có cái tâm bất bình. Đừng trách móc oán hận, mà hãy thản nhiên với hết thảy, xem mọi chuyện như khói mây. Rồi bạn sẽ nhận ra rằng đời người rốt cuộc rồi cũng như một cơn gió thoảng, khởi lên rồi tan biến, đến rồi đi, sinh ra từ cát bụi, rồi cuối cùng lại hòa mình vào cát bụi. Lý tưởng đôi lúc giống như một ngọn đèn, thắp lên rồi vụt tắt. Tình cảm giống như một cơn mưa, mưa xuống rồi cũng khô đi. Bạn bè chính như một tầng mây, tụ hội rồi lại tan đi mất. Buồn khổ chính là một vò rượu, uống say rồi cũng tỉnh. Cô đơn chính là một vì sao, sau khi lấp lánh rồi cũng vụt tắt. Lẻ loi tự như một vầng trăng, mọc lên rồi lại lặn. Cái tuổi 100 năm cũng như giấc mộng, mệt mỏi vất vả 100 năm, rồi cũng đến lúc phải ngủ quên thôi. Ngày về khép lại nhân gian, chỉ còn phước nghiệp cưu mang bên đời. Này danh, này lợi, này tình, chợt thành bọt nước bồng bềnh trôi xa. Một khi hơi thở nhạt nhòa, còn chăng để lại ấy là tình thương. Khó dễ trong đời, dễ là nói chẳng nghĩ suy, khó là cẩn trọng những gì nói ra. Dễ làm đau đớn người ta, khó sao hàn gắn bao là vết thương. Dễ là biết được vô thường, khó lòng cứ vẫn tơ vương cuộc trần. Dễ là độ lượng bản thân, khó sao dung thứ tha nhân lỗi lầm. Dễ là vong phụ ân thâm, khó câu tình nghĩa ngàn năm dạ hoài. Dễ là phạm những điều sai, khó tâm học hỏi những ai hơn mình. Dễ cho kẻ khác niềm tin, khó là luôn giữ chính mình thẳng ngay. Dễ là nói những điều hay, khó thay sống tựa trình bày ngữ ngôn. Dễ là suy tính thiệt hơn, khó lùi một bước nhịn nhường lẫn nhau. Dễ là sống vội sống mau, khó dừng chân lại thở sâu biết là. Dễ là hứa hẹn ba hoa, khó lời tín nghĩa thiệt thà một khi. Dễ là gieo rắc thị phi, khó là nội quán tự tri lại mình. Dễ là chiến thắng quang vinh, khó lòng khiêm hạ thấy mình nhỏ nhoi. Dễ xin địa chỉ mọi người, khó mà tìm được chỗ ngồi trong tim. Dễ biết nói, khó biết im, khó cùng ánh sáng, dễ tìm bóng đêm. Dễ vụng chân ngã xuống thềm, khó vùng đứng dậy vượt lên chính mình. Dễ biết trời đất rộng thênh, khó là biết được ngôi đền tự tâm. Dễ vui sáu nẻo thăng trầm, khó lần ngán ngẩm âm thầm hồi hương. Dễ khi mất cảm thấy buồn, khó trong hữu phúc biết thương giữ gìn. Dễ là vun vén quanh mình,
khó tình trải rộng ánh nhìn vị tha. Dễ cho ngày tháng đi qua, khó là tỉnh thức trong ta vài giờ. Dễ sinh dễ tử mơ hồ, khó khi đối diện nắm mồ tuệ tri. Dễ là viết những lời thi, khó rằng mơ ước đời ni vẹn toàn. Thôi trừ tìm cái bồ đoàn, dễ là ngồi xuống khó hàng phục tâm. Dầu sao cũng quyết một lần, bằng không khó dễ lần khân nối dài. Hãy chấp nhận sự thật rằng trong chúng ta có cả bùn lẫn sen, có cả ác quỷ lẫn thiên thần. Đừng khước từ ác quỷ, cũng đừng cự tuyệt thiên thần. Trong chúng ta có cả đen lẫn trắng. Đừng khước từ đen để chạy theo trắng. Bởi đen là sự tô điểm cho trắng, bởi bùn là dưỡng chất cho sen. Nghĩa là bạn đừng bao giờ khước từ những yếu kém hay lỗi lầm trong quá khứ, bởi sẽ không có sự tiến bộ và hoàn thiện nào đến từ sự trốn chạy và chối bỏ quá khứ. Mọi thứ đến với mỗi người đều có ý nghĩa riêng, đều là món quà cho sự trưởng thành và hoàn thiện. Thế nên hãy đón nhận tất cả với lòng biết ơn và trân trọng. Và rồi hãy sử dụng sức mạnh chuyển hóa bản thân để nghiền nát toàn bộ rác rưởi trở thành dưỡng chất nuôi cây, để cây ra hoa thơm trái ngọt. Sau đó bạn hãy tự mình nếm lấy vị ngọt của niềm hạnh phúc vui sướng rộn ràng trong lòng. Thế nhé. Biết cho đi sẽ mãi còn, nắm chặt lại mất, người khôn nhớ giùm. Hai mặt. Sự thật có 6 chữ, giả dối cũng 6 luôn. Mặt trái và mặt phải, trắng đen ôi khó lường. Tình yêu có 7 chữ, phản bội cũng thế thôi. Chúng là hình với bóng, rất dễ dàng đổi ngôi. Chữ yêu là 3 chữ, chữ hận cũng là 3. Người say men hạnh phúc, kẻ thành lý mạc sầu. Bạn bè có 5 chữ, kẻ thù đến cũng 5. Hôm nào lời ngọt mật, hôm nay chìa dao găm. Từ vui có 3 chữ, tiếng sầu cũng đồng như. Quá vui thường mất trí, mất trí đời đổ hư. Chữ khóc có 4 chữ, cười cũng vậy giống in. Ai giòn cười tươi khóc, ấy cảm thọ nhận chìm. Cuộc sống là 2 mặt, giới tuyến một đường tơ. Chấp nhận mà không vướng, nhẹ bước qua 2 bờ. Biết chấp nhận những điều này thì cuộc sống an nhiên. Người đời thường đánh giá và chạy theo cái đẹp bề ngoài trước khi xét đến tính cách. Đa phần người đời xem trọng tiền bạc, không quan tâm đến cảm giác hay hạnh phúc của người khác. Thường người nào bạn yêu thương nhiều nhất, có khi sẽ là người làm bạn đau lòng nhất. Bạn bè, ranh giới của nó thật mong manh. Trong cuộc vui, không biết ai là bạn tốt. Lúc hoạn nạn mới biết bạn tốt thật sự là ai. Trên đời này, bạn rất hiếm hoi gặp được những người yêu thương bạn suốt đời như bố mẹ bạn. Một chút tình thương mở bày, người vui mình cũng đong đầy niềm vui.
một chút nhường nhìn bước lui, nghe hồn thanh thản biển trời bao la. Một chút tha thứ bỏ qua, ngày mai vẫn đậm chung trà đệ huynh. Một chút cử chỉ chân tình, khổ đau gửi lại ánh nhìn tạ ơn. Thái độ trước biến cố. Vì sao con trai mềm yếu lại có thể tạo ra trân châu? Khi một hạt cát lọt vào trong con trai, dù cảm thấy rất khó chịu, nhưng nó không thể đẩy hạt cát ra ngoài. Đối diện với nỗi đau ấy, con trai không một lời oán trách, mà chỉ dùng dinh dưỡng trong cơ thể bao bọc lấy hạt cát, từng lớp một. Dần dần, từ chỗ là một nỗi đau xót, hạt cát ấy trở thành một viên minh châu mỹ lệ. Và vì sao ngựa hoang mạnh mẽ lại bị khuất phục bởi con dơi bé nhỏ? Khi bị dơi hút máu, ngựa hoang cảm thấy rất khó chịu, nhưng không thể đuổi dơi đi. Ngựa hoang giận dữ chạy nhảy cuồng loạn đến mức kiệt sức chết. Các nhà khoa học phát hiện ra rằng lượng máu bị dơi hút không đủ khiến ngựa chết. Nó chết là do quá phẫn nộ và chạy một cách điên cuồng. Cuộc sống luôn chứa đầy ẩn số. Thông thường, những chuyện không như ý ta lại thường chiếm tới 7-8 phần. Khi gặp chuyện không như ý, nên chăng ta hãy nghĩ về chuyện trai ngọc và ngựa hoang. Thái độ sống và cái nhìn minh triết về hoàn cảnh giúp con người xoay chuyển và tháo gỡ được mọi vấn đề. Sự trưởng thành tâm thức của một con người được đánh giá qua cách người đó đối diện và giải quyết những vấn đề gặp phải trong đời sống. Không thể xin 4 mùa, đất trời ngưng lặng gió, mong mình nhẫn nhục có, chịu gió đời an nhiên. Không thể xin bình yên giữa dòng đời sao động, chính mình không cuồng vọng, trên sóng ngồi nhẹ tên. Nếu có lúc bạn thấy lòng trống trải, nên hiểu rằng đó là lẽ tự nhiên. Tay chân còn có khi sao thừa thải, vũ trụ còn bao khoảng trống vô biên. Nếu có khi thấy lòng buồn xa vắng, lệ u hoài sau một cuộc chia phôi, hãy vui lên, vì sau đó cuộc đời sẽ lật sách sang trang hồn giấy mới. Nếu bạn cứ quay cuồng quen sống vội, theo dòng đời hối hả bước chông chênh, sẽ yêu sao sáng chủ nhật trong lành, mở khung cửa ngắm bình minh tỏa nắng. Khi bản chất dòng đời không phẳng lặng, thì bao điều cay đắng hãy cho qua, và nhận ra hiện tại chính là món quà. Ngồi thanh thản hiên nhà, nghe chim hót. Và rõ ràng chúng ta biết, chữ present trong tiếng Anh vừa có nghĩa là hiện tại, vừa có nghĩa là món quà. Một chút thì được. Làm người, tiết kiệm một chút thì được, nhưng đừng quá toan tính với tiền bạc. Ai có thói quen đánh giá người khác qua đồng tiền thì sớm muộn gì cũng trở thành nô lệ của đồng tiền. Làm người, lười biếng một chút thì được, nhưng đừng bao giờ suốt ngày nhếch nhác. Việc cần làm nên cố gắng làm cho trọn vẹn, nên có tâm cống hiến một chút, để không làm loài tầm gửi đeo bám xã hội. Làm người, tham vọng một chút cũng được, nhưng nhất định đừng quá ngang tàn. Đừng để dã tâm
biến mình thành ác quỷ. Làm người thông minh một chút thì tốt, nhưng nhất định đừng tự cho mình là khôn lanh, còn người đời ngốc nghếch cả. Nếu không, thế giới này chỉ có một kẻ ngây ngô, đó chính là bạn. Làm người khoan dung một chút thì tốt, nhưng đừng để người khác xem thường, lợi dụng sự khoan dung của mình mà tiếp tục phạm lỗi. Dù thế nào, ta cũng nên giữ lấy quy tắc và sự tự tôn riêng. Làm người khờ khạo một chút để hạnh phúc, hơn là thông minh quá rồi mệt mỏi vì tham vọng của tự thân. Làm người ngốc nghếch một chút thì có thể thản nhiên đối đãi sự tình. Có câu rằng kẻ ngốc có phúc của kẻ ngốc. Khờ khạo một chút không có nghĩa ta có chỉ số thông minh thấp hoặc chậm hiểu, mà là đối với nhân sinh có một phần thấu hiểu, một phần thản nhiên. Cơ hội tới, họ sẽ gắng sức tranh thủ làm cho thật tốt. Đối với những thứ không thể đạt được, họ có thể mỉm cười cho qua. Tình cảm nào không thể với tới được, họ buông bỏ nhẹ nhàng. Những người ngốc nghếch như vậy, lòng dạ sẽ rộng rãi, dễ dàng thỏa mãn, tâm tình khoáng đạt. Làm người ngốc nghếch một chút, không đi so đo với người khác, thì cuộc sống càng tự tại. Làm người ngốc nghếch một chút thực ra vẫn tốt hơn. Quá tính toán sẽ làm mệt chính mình. Với người tham món lợi nhỏ, người ngốc nghếch không ngại nhượng bộ vài phần. Với người ham sĩ diện bề ngoài, người ngốc nghếch không ngại khen ngợi vài câu. Với những người thích a vua nịnh hót, người ngốc nghếch sẽ yên lặng rời xa, không để ý tới nữa. Không phải họ không nhìn thấu thói xấu ấy, mà là không muốn nói ra. Người ngốc nghếch thường có thể bao dung và thông cảm với nỗi lòng của người khác. Hạnh phúc kỳ thực rất giản đơn, chỉ cần hiểu được khi nào nên tiến, nên thoái. Không tranh giành là một loại trí tuệ, cũng là một loại từ bi. Buông tha chính mình cũng là buông tha người khác. Làm người ngốc một chút kỳ thực cũng không có gì là thiệt thòi. Không yêu cầu quá nhiều đối với thân nhân thì gia đình sẽ hòa thuận. Không tranh chấp quá nhiều với người yêu thì tình cảm sẽ bền lâu, hạnh phúc. Không tính toán chi ly với bạn bè thì tình bạn càng thêm vững chắc. Làm người ngốc một chút, học cách khiến cuộc sống của mình trở nên vui vẻ, không nóng vội mưu cầu, không so đo quá nhiều. Xưa nay có bao nhiêu người thông minh quá lại bị thông minh hại. Từ nay trở đi, là một người khờ khạo, ngốc nghếch, không để những sự tình thế tục làm phiền lòng. Như vậy mới có thể bình thản giữa cuộc đời, mới đạt được cảnh giới thông dong tự tại. Lòng như nắng trải đều không một phía, hồn như mưa, mưa khắp cả ngàn phương. Tình như gió tỏa về muôn vạn hướng, sống như là không cố chấp yêu thương. Người biết cách đối diện. Cuộc đời ví như một vở kịch mà mỗi người phải luân phiên diễn rất nhiều vai. Từ vai con cái, anh chị em, người bạn đời đến cương vị làm bố mẹ. Hiểu rõ từng vai trò và linh hoạt dùng những tâm thế khác nhau để sống với những thân phận khác nhau sẽ khiến cho cuộc đời của bạn nhẹ nhàng hơn, dễ mở đường chào đón niềm vui và hạnh phúc hơn. 1. Đối diện với bố mẹ, hãy mở rộng tấm lòng. Bố mẹ đã cho chúng ta sự sống,
mãi mãi là người quan tâm, yêu thương chúng ta vô điều kiện nhất. Đừng bực bội với tuổi già hoặc tính hay càu nhàu của bố mẹ. Hãy tâm sự với bố mẹ những phiền não trong lòng bạn, rồi bạn sẽ nhận ra rằng kinh nghiệm sống và những lời khuyên của họ sẽ giúp bạn mở rộng tầm nhìn. 2. Đối diện với con cái. Đừng đóng khung trong luật lệ. Với bậc làm bố mẹ, sự uy nghiêm và yêu thương phải song hành mới nuôi dạy con hiệu quả. Đối với những hành vi xấu của con, bạn kiên quyết nói không. Nhưng mặt khác, bạn cần trò chuyện với con một cách bình đẳng. Hãy để con có sự lựa chọn, chứ không phải lúc nào cũng tuân theo khuôn khổ cứng nhắc mà ta đặt ra. Chẳng hạn câu nói "Bây giờ con đi ngủ" hay 10 phút nữa mới ngủ sẽ hiệu quả hơn câu mệnh lệnh "Bố, mẹ bảo đi ngủ ngay". 3. Đối diện với bạn đời, hãy thể hiện sự yếu đuối. Gia đình không phải là nơi tranh cao thấp, quyền lực, cũng không phải là cái thùng rác để trút mọi buồn bực. Mái ấm cần được vun đắp bằng tình cảm dịu dàng và thái độ tôn trọng nhau. Khi bạn mệt, hãy thể hiện sự yếu đuối trước nửa kia. Hãy chia sẻ áp lực, uất ức của bạn để nửa kia biết rằng bạn cần được thấu hiểu và an ủi. Làm được như thế, cả hai sẽ ngày càng quan tâm, yêu thương nhau. 4. Đối với công việc, hãy chấp nhận thử thách. Làm việc là một vai trò mang tính chất lý tính, trưởng thành. Vì vậy, chúng ta không thể lựa chọn nhiệm vụ, công việc theo sự yêu ghét của bản thân. Ở môi trường làm việc nào, mỗi người đều cần phải chấp nhận khó khăn, sẵn sàng học hỏi, cầu tiến, dung hòa với mọi người và rèn luyện mình ngày càng tốt hơn. 5. Đối với bạn bè, hãy thả lỏng hoàn toàn. Mỗi chúng ta đều có vài người bạn thân thiết. Trước mặt họ, bạn không cần phải che đậy những muộn phiền của mình hay giả vờ mạnh mẽ. Những lúc tâm trạng không vui hoặc gặp khó khăn, hãy hẹn gặp vài người bạn hoặc gọi điện thoại trò chuyện. Chia sẻ với nhau những nỗi vui buồn trong cuộc sống sẽ giúp cho hai bên tăng thêm cảm giác được quan tâm và ủng hộ. 6. Đối với chính mình, hãy tháo mặt nạ ra. Trong lòng mỗi người đều có chỗ yếu đuối. Nếu nội tâm của bạn không được bạn quan tâm, thì sự vui vẻ cũng chỉ là vẻ bề ngoài mà thôi. Quan tâm và yêu bản thân chính là sự tiếp sức cho tâm hồn. Khi bạn mệt mỏi, phiền muộn, thay vì cố gắng gượng cười với mọi người, hãy tự cho mình một khoảng lặng tạm thời. Hãy tháo mặt nạ ra để tĩnh tâm lại. Tâm là chủ của ngôi nhà, thân là công cụ để mà khiến sai. Mấy dòng xin tỏ cùng ai, ngẫm đời muôn sự không ngoài chữ tâm. Những hạt giống trên cánh đồng tâm. Một người sống có vui vẻ hay không, hạnh phúc hay không, then chốt là nằm ở tâm, chứ không phải là thân thể, không phải những thứ được và mất mỗi ngày. Quyết định tâm trạng của chúng ta vốn không phải là người khác, mà là chính bản thân chúng ta. Tâm của mỗi một người tựa như một cánh đồng. Gieo nhân lành sẽ thu được quả lành, gieo nhân xấu sẽ thu được quả xấu. Nếu bạn có thể vui vẻ mà sống trọn mỗi ngày, khiến cho sinh mệnh của bạn tự nhiên khỏe mạnh, giống như cây cỏ ngoài đồng, hoặc tỏa hương, nở rộ giống như những đóa hoa, thế thì toàn bộ giới tự nhiên sẽ chúc mừng bạn. Đúng là như vậy,
Bởi vì vui vẻ có thể khiến con người ta trở nên duyên dáng xinh đẹp, còn thù hận, oán trách, đau khổ lại chỉ có thể khiến con người ta trở nên xấu xí hơn mà thôi. Tướng do tâm sinh. Nụ cười chính là một mặt gương sáng của tâm hồn, chiếu rọi hết thảy hạt giống được gieo trồng trong tâm. Nếu trong tâm bạn có hạt giống vui vẻ, thế thì quả được trổ ra nhất định là nụ cười. Nếu trong tâm bạn có hạt giống đau khổ, thế thì quả được trổ ra nhất định là nỗi đau thương. Nếu trong tâm bạn có hạt giống trách móc, thế thì quả được trổ ra nhất định là nỗi oán hận. Nếu trong tâm bạn chứa đầy hạt giống tình thương, thế thì quả được trổ ra nhất định là lòng khoan dung. Nếu trong tâm bạn có tà ác, thế thì quả được trổ ra nhất định là sự sa ngã trụy lạc. Có câu nói, chúng ta không thể thay đổi được thời tiết, nhưng có thể thay đổi được tâm trạng của mình. Bạn không cần phải cảm thấy phiền não bởi trời lúc nào cũng mưa. Bởi vì trời mưa, chúng ta có thể không cần phải đi tránh nắng. Bạn cũng không cần phải lo lắng bởi cái nắng cháy da. Bởi vì ánh mặt trời sáng rực sẽ không khiến bạn dẫm phải vũng bùn lầy. Ai ơi, mở cánh cửa lòng để cho trời đất mênh mông hiện vào, đón bình minh rất ngọt ngào, an lành trên mỗi tế bào thân tâm. Lặng ngắm phù hư. Cái tôi thường thấy tổn thương khi đời chê bai xúc phạm. Mặc kệ, cứ để nó buồn, đừng trốn chạy, đừng đeo bám. Những khi được người tán thán, cái tôi sung sướng ngẩng đầu, biết vui nào rồi cũng cạn, bao làn sóng cả chìm sâu. Tổn thương hay niềm hạnh phúc, từng đợt sóng vùng biển dâu, đến đi giữa miền tâm thức, rồi mây theo nước qua cầu. Hãy trả sóng về cho biển, trả buồn lại bởi niềm vui. Lặng ngắm dòng sông tĩnh tại, mặc tình hoa rác nổi trôi. Đâu có cái tôi giải thoát chính lìa cái tôi. Nhìn sâu vào lòng sinh diệt, gặp lại bình yên muôn đời. Những món quà vô giá chẳng cần mua. Có những món quà bạn không cần phải mua, nhưng lại vô cùng ý nghĩa và có giá trị lớn lao khi bạn trao tặng cho bạn bè, người thân và cho cả chính mình. Món quà của sự lắng nghe. Hãy thật sự lắng nghe, chia sẻ những nỗi đau, tâm sự vui buồn cùng người khác. Hãy lắng nghe không chỉ bằng đôi tai, mà còn bằng tất cả tấm lòng. Món quà của sự quan tâm. Hãy dành thời gian quan tâm đến người thân, bạn bè, đồng nghiệp. Hãy xem những vấn đề của họ như là của chính bạn. Hãy để mọi người cảm nhận tình cảm của bạn qua những hành động bạn thể hiện hàng ngày. Món quà từ những nụ cười. Nụ cười là ngôn ngữ không lời, nhưng có khả năng lan tỏa sức mạnh đến người khác nhanh nhất. Một nụ cười làm niềm vui nhân đôi, làm nỗi buồn trở nên nhẹ bẫng. Hãy trao tặng nụ cười cho tất cả những người xung quanh. Món quà của những lời khen tặng. Những lời khen ngợi giản đơn chân thành như: hôm nay trông bạn rất rạng rỡ, bạn làm việc đó rất tốt, bữa ăn hôm nay thật tuyệt vời, sẽ làm người khác thêm phần vui vẻ, phấn chấn. Món quà của sự sáng tạo.
Mỗi ngày hãy thực hiện một điều bất ngờ nho nhỏ cho bạn bè và gia đình. Chắc chắn bạn cũng sẽ nhận được những điều bất ngờ thú vị từ họ. Món quà của sự tĩnh lặng là những khoảnh khắc bạn thực sự chỉ muốn yên lặng một mình. Hãy trân trọng thời khắc quý báu này và trao món quà của sự tĩnh lặng cho người khác đúng lúc. Món quà của sự tri ân. Lời đơn giản nhất để bày tỏ lòng biết ơn đối với sự quan tâm, chia sẻ của người khác chính là xin cảm ơn kèm một nụ cười chân thành. Trên đây là những món quà vô giá có thể mang lại niềm vui cho cả người nhận lẫn người trao. Hãy tưới tốt đời mình trước khi dòng lệ cạn. Hãy sống hết lòng mình trước khi đời hết hàng. Thì thôi nắng đã bỏ ngày, buồn chi em để hao gầy tháng năm. Thì thôi chừ đã xa xăm, trách chi tình đã đang tâm phụ người. Không duyên không nợ trong đời, bước qua dòng lệ lên đồi rong chơi. Dẫu buồn mưa vẫn cứ rơi, hồn vô ưu giữa môi cười nắng lên. Thì thôi chuyện cũ nên quên, đã mang đời chỉ riêng em giọt sầu. Thì thôi chớ lo cưỡng cầu, thăng trầm tan hợp vốn màu hư hao. Dòng đời một giấc chim bao, trăm năm ngó lại một màu khói sương. Yêu người yêu phụ phàng luôn, lây ta tỉnh mộng vô thường đổi thay. Thì thôi gạt những đắng cay, kiếp xưa tu vùng chưa đầy thiện duyên. Đâu ai mãi trách con thuyền, bỏ mình sang bến truân chuyên một đời. Biết chăng đây cõi luân hồi, hết vui rồi khổ, khổ rồi lại vui. Lòng vòng quanh quẩn tới lui, tình chưa mỏi mệt ngược xuôi đường trần. Thì thôi chớ có ngại ngần, ngồi yên tĩnh lặng một lần nghe chuông. Tiếng này bỏ, giọt này buông, trời quang mây tạnh, tâm hồn nhẹ tên. Thế gian vạn sự chẳng bền, đời trăm nỗi khổ do mềm yếu thôi. Thôi thì về với đơn côi, nhìn sen tâm nở bên trời ngát hương. Mừng cho ai biết chữ buông, nẻo về hạnh phúc con đường tại tâm. Những dấu hiệu chứng tỏ bạn đã trưởng thành. Bình tĩnh và kiên cường. Có những người khi đối diện với bất kể chuyện gì đều trầm lặng không nói. Khi bị hiểu lầm thì không giải thích. Khi bị bình luận thì không tranh cãi. Khi bị đặt điều thị phi thì không cãi chính. Họ im lặng không phải vì sợ hay nhu nhược, hèn yếu, mà vì muốn để thời gian chứng minh tất cả. Đôi khi im lặng giúp tâm thái người ta thoải mái hơn là thổ lộ dốc bầu tâm sự. Im lặng cũng là biểu hiện của sự từng trải trưởng thành. Đau rồi thì hãy cố gắng nhẫn chịu một chút. Mệt mỏi rồi thì nên im lặng nghỉ ngơi. Biết khoan dung và hiểu người khác. Biển có thể thu nạp 100.000 sông nên mới trở nên rộng lớn. Người biết khoan dung với lỗi lầm của người khác thực ra cũng sẽ biết tha thứ cho chính mình. Biết buông bỏ và biết quý trọng. Người trưởng thành
biết tự loại bỏ một số loại đồ vật trong hành trang trên đường đời của mình. Ví như những người bạn hư tình giả ý, những thú vui rượu chè vô nghĩa, những câu chuyện phiếm vô dụng. Đồng thời họ biết nắm giữ và trân quý sự tự tin, tấm lòng lương thiện và sự khiêm tốn giản dị. Sống lý trí và nhiệt tình. Con người ta trưởng thành qua thời gian. Khi đối diện với hiện thực phũ phàng của thế giới, của xã hội, người trưởng thành sẽ nhiệt tình, kiên cường, luôn trân trọng từng phút giây của cuộc sống. Họ biết trân quý giá trị của sinh mệnh, biết rằng được sinh ra trên cõi đời này là điều đáng trân quý biết nhường nào. Khi vui, tự nhủ lòng rằng niềm vui này chẳng thường hằng bền lâu. Vốn xưa vui bạn với sầu, trong tia nắng đã in màu hạt mưa. Lúc buồn chẳng thiết đuổi xua, buồn ni rồi cũng đong đưa vô thường. Nhìn cho thấu rõ tận tường, vui buồn tan dưới cội nguồn chân như. Còn tâm này vốn huyễn hư, cưỡi trên sóng bạc khoan thư ta về. Nhiều lắm phù du sống một ngày, đời mình cũng rứa có ai hay. Diễm mộng đêm qua thành triệu phú, thức giấc bật cười vẫn trắng tay. Nhà dẫu trăm gian ngủ một giường, bạc vàng chất chứa ngập trong rương. Một cơn gió ác thành thiên cổ, thần thức ngục tù trong vấn vương. Dẫu ta quen biết đầy thiên hà, mấy kẻ quan hoài cho nén hương. Tơ tình bao mối thành xa lạ, mình lẻ loi đi nghiệp dẫn đường. Vô thường một sớm làm cây chổi, quét lá mùa thu, quét mạng người. Nếu hay vạn sự làm mây nổi, thì giờ nắm níu hoặc buông lơi. Nhiều lắm trăm năm một kiếp người, đến rồi ai cũng phải đi thôi. Hãy sống sao cho đầy ý nghĩa, để buổi xuôi tay miệng mỉm cười. Những điều không nên ngộ nhận trong cuộc sống. Hạnh phúc là để cảm nhận, không phải để huênh hoang. Cuộc sống là để trải nghiệm, không phải để toan tính. Tình thương là để kết nối, không phải để thử nghiệm. Cha mẹ là để hiếu thuận, không phải để đòi hỏi. Bạn bè là để chia sẻ, không phải để so bì. Người thân là để chăm sóc, không phải để tổn thương. Công danh là để cống hiến, không phải để tự đại. Vật chất là để sử dụng, không phải để phô trương. Giả dối là để phá hoại, không phải để bảo hộ. Tin tưởng là để chắc chắn, không phải để áp lực. Tiền bạc là để chi tiêu, không phải để đo lường. Này em cứ trải lòng mình, dẫu từng khóc tuổi với nghìn đau thương. Niềm đau nỗi khổ là sương, sẽ tan tựa sóng trùng dương vỗ bờ. Này em chớ sống hững hờ, ơn người mở lượng tóc tơ một lần. Giữa đời có 4 cái ân, dầu khôn đáp tạ, tình trần nhớ ghi. Này em vạn nẻo đường đi, nếu từng gục ngã kiên trì đứng lên. Đạo đời hai lối chông chênh, công thành không kể, kể bền lòng ta. Này em
đạo lý xưa xa, thứ tha lầm lỗi chính ta nhẹ lòng. Biển đời lúc đục lúc trong, nhân hoàng mấy kể từng không lỗi lầm. Cùng tôi em hãy mở tâm, về xoa dịu những vết bầm tổn thương. Đời ai vui mãi không buồn, cõi tâm khoáng đạt vì nhường nhịn nhau. Thế thường khóc trước cười sau, kẻ giòn cười lại cứ sầu quanh năm. Thế gian vốn dĩ thăng trầm, dại khôn thua một nét tâm thật thà. Mong manh là cõi ta bà, này em hãy sống đang là hôm nay. Ngày mai ai biết ai hay, bàn tay con tàu lá lây đổi dời. Khi danh khi lợi qua rồi, cuối đường lưu già nét cười trẻ thơ. Cuộc đời thấp thoáng cơn mơ, thế nên hãy sống như chưa sống từng. Này em đôi lúc biết dừng, thản nhìn mây nước ung dung qua cầu. Vài lời thương mến cho nhau, thôi chừ sống lại từ đầu nghe em. Không tha thứ là một loại ngục tù. Nhà tù là nơi giam giữ những người phạm tội. Tâm chúng ta cũng như một nhà tù, tức nơi ta giam giữ những người có tội, có lỗi với ta. Chúng ta khóa chặt họ trong đó, ta giữ kỹ chìa khóa, ta ráo riết canh cửa ngục ngày đêm. Ta tự nhủ, tôi sẽ không cho anh ta hoặc cô ta ra ngoài. Tôi có thể thả anh ta, cô ta, nhưng tôi quyết không thả. Trong lúc ấy thì chính chúng ta cũng đang ngồi tù. Ta không hề hay biết ta đang bỏ tù chính mình, ta cũng đang ngồi tù. Không tha thứ chính là một loại ngục tù là vậy. Hãy cứ thương đi dù ai ghét, dù ai ganh bôi bác thị phi. Thói đời vẫn vậy, chấp mà chi. Đời ý nghĩa là khi tha thứ. Những hạt mầm an vui, cần gửi chút yêu thương để tình người ấm lại. Cần đôi phút khờ dại để lòng mình vô ưu. Cần trải chút tâm từ để chan hòa cuộc sống. Cần lặng dừng sao động để cảm nhận bình yên. Cần về với thiên nhiên để nghe hồn tươi mát. Cần sống đời mộc mạc để tâm tình thanh cao. Cần biết tặng biết trao để đời không vô vị. Cần đối xử tế nhị để ta người thăng hoa. Cần dung thứ bỏ qua để mai kia còn gặp. Cần biết sống tự lập để trưởng thành vươn lên. Cần chân cứng đá mềm để bước cùng gian khó. Cần đôi khi bày tỏ để thôi niệm cách ngăn. Cần biết Phật Pháp Tăng để tâm đăng tỏ ràng. Cần lấy thiện làm bàn để lối về an vui. Cần biết tiến biết lùi trên con đường danh lợi. Cần biết luôn làm mới, tháng ngày hạnh phúc hơn. Cần biết sống tri ân để vẹn câu tình nghĩa. Cần nếm mùi dâu bể để quay về giác tâm. Tâm ta như thế nào, đời mình là thế ấy. Vậy cần nên gieo cấy những hạt mầm an vui. Tĩnh ngôn cho ngày mới.
Không luôn sống hoài niệm về những gì trong quá khứ, gọi là buông xả. Không cuồng vọng với những gì còn nằm trong tương lai, gọi là an trú. Không vương vấn tâm tư với những người đã rời xa, gọi là an nhiên. Không khổ đau với những điều đã nỗ lực mà không đạt thành tựu, gọi là tùy duyên. Không quay quắt với những gì chưa có hay không có được, gọi là thuần pháp. Không xâm nhập vào đám đông để đánh mất mình, gọi là thận trọng. Không quên đời mình đang tồn tại qua từng hơi thở, gọi là biết sống. Không thốt ra những lời binh khí miệng lưỡi, gọi là ái ngữ. Trước khi quyết định làm điều gì, nhận thấy rằng điều đó sẽ dẫn đến đau khổ cho mình, cho người, ngày đó biết dừng tâm lại, gọi là từ bi. Năm nghịch lý của con người thời nay. 1. Thế giới ảo thực hơn thế giới thực. Công nghệ đang ngày càng phát triển giúp chúng ta kết nối được nhiều người, thu hẹp những khoảng cách địa lý. Ngồi một chỗ, chúng ta có thể trò chuyện với bạn bè khắp thế giới, kết nối mọi thông tin thông qua cái điện thoại bé xíu cầm trên tay. Vì có nhiều quan hệ quá, tiếp nhận nhiều thông tin quá, nên chúng ta không còn thời gian cho những mối quan hệ thật và đời sống thật nữa. Bữa cơm gia đình không còn ai ân cần hỏi han ai. Mỗi người vừa ăn vừa cặm cụi với chiếc điện thoại của mình. Những cuộc gặp gỡ bạn bè cũng không ngoại lệ. Mỗi người một góc mải mê với chiếc điện thoại, thỉnh thoảng ngước lên nhìn nhau gượng gạo cười lấy lệ, rồi lại cắm cúi vào cái điện thoại. Thế giới ảo đang hấp dẫn hơn thế giới thật mất rồi. Con người hiện đại ngày nay dường như đang không biết thế nào là đủ. Vậy nên điều mà họ đánh mất cũng rất nhiều. Con người hiện đại ngày nay dường như đều bị cuốn vào công việc, kiếm tiền, mà vô tình đánh mất những điều ý nghĩa khác trong cuộc sống. 2. Người nghèo sang hơn người giàu. Nhiều người ở thành phố, mức sống cao, thu nhập cao, nhưng mấy khi sắm được cho cha mẹ ở quê những thứ tốt nhất. Hầu hết những gì họ gửi về nông thôn là những thứ đồ cũ không xài nữa, đã hư hỏng hoặc lỗi thời. Ngược lại, những người nghèo khó ở nông thôn luôn chọn những thứ tốt nhất gửi lên cho người thành phố. Con gà béo nhất, buồng chuối to nhất, trái mít ngọt nhất. Chẳng phải dân nhà quê chơi sang hơn người thành phố sao? 3. Kiếm tiền mua sức khỏe. Chúng ta muốn kiếm thật nhiều tiền, chúng ta muốn thật giàu có. Vì thế luôn cố gắng làm việc thật nhiều, thật nhiều. Làm ngày không đủ, tranh thủ làm đêm. Tuần làm 40 giờ không đủ, tranh thủ làm thêm cuối tuần. Nhiều người thậm chí còn dùng đủ các loại thủ đoạn mánh khóe để đạt được danh lợi cho mình. Hậu quả là thân tâm đều mệt mỏi rã rời, bệnh tật tìm đến. Cơ thể không một phút nghỉ ngơi, khiến mắt mờ chân run, đầu óc mụ mị, lục phủ ngũ tạng rệu rã, phải vào ra bệnh viện. Lúc đó bao nhiêu tiền do làm lụng vất vả mới có đều đưa hết cho thầy thuốc để mua sức khỏe. Nhưng liệu có mua được không? 4. Sinh con cho người giúp việc. Vợ chồng ở với nhau chỉ mong có đứa con cho vui cửa vui nhà, sum vầy hạnh phúc. Những cặp vợ chồng nào vô sinh hiếm muộn thì quán quàng tìm bác sĩ khắp mọi nơi để mong có được mụn con. Trông mong là vậy, nhưng đến khi có con, chúng ta lại mặc nhiên giao con của mình cho người giúp việc trông nom, chăm sóc.
Việc dạy dỗ con cái cũng khoán luôn cho người giúp việc. Còn chúng ta, những người đã sinh ra những đứa trẻ thiên thần ấy, thì mải mê đi làm kiếm tiền. Mỗi ngày gặp con chưa được 1-2 tiếng đồng hồ. Vậy chúng ta sinh con ra để người giúp việc có được niềm vui nâng niu ẵm bồng, chớ đâu phải sinh con cho ta. 5. Cần nhà hơn là tổ ấm. Nhiều người có tâm lý an cư lạc nghiệp, nên luôn muốn sở hữu một căn nhà, ráng phấn đấu kiếm tiền tậu cho được ngôi nhà mơ ước. Có người vay nợ để mua cho được căn nhà, rồi ráng làm lụng kiếm tiền trả dần. Có nhà rồi, chúng ta vẫn dành phần lớn thời gian ở ngoài đường để kiếm tiền, chứ không phải ở nhà. Chúng ta tiếp tục ra đường, cày bừa vất vả ngoài đường, để có thể đổi nhà khác to hơn, mua sắm cho nhà nhiều vật dụng tiện nghi hơn. Lẽ nào chúng ta cần một căn nhà hơn là một tổ ấm? Liệu bạn có đang rơi vào nghịch lý nào trong số 5 nghịch lý của con người thời nay? Niềm an vui vốn dĩ từ nội tâm yên bình. Khi lòng đầy hoan hỷ, thế giới này đẹp xinh. Bài học nửa đời. Nửa đời người tôi hiểu được, vô thường ấy lẽ thường nhiên, và ta chỉ là chiếc lá trong rừng nhân loại vô biên. Nếu có một điều vĩnh cửu, thì đó chính là đổi thay. Đổi thay chẳng hề thay đổi, đành hanh tại thế gian này. Điều ta cho là hạnh phúc, nào phải cứ là bên nhau. Dẫu hai phương trời cách biệt, vẫn vui ý hợp tâm đầu. Không phụ thuộc vào năm tháng, mà đo sống ít hay nhiều, chính là cách mình đã sống, mỗi ngày tỉnh thức bao nhiêu. Nửa đời trầm tư hiểu được bản chất kiếp người lẻ loi, đã biết nhân sinh hữu hạn, lấp đầy vẫn thiếu mà thôi. Còn sống phủ thềm năm tháng, xóa nhòa cuốn nỗi niềm trôi. Chỉ cần nhận ra trầm tĩnh, đớn đau nào cũng phai phôi. Nửa đời người tôi học được, tan hợp thăng trầm bởi duyên. Lúc muôn sự về chốn cũ, nhẹ nhàng đâu bận niềm riêng. Nửa đời người khi tỏ ngộ, phân trần đen trắng mà chi. Thế gian mỉm cười đối diện, sống với cõi lòng vô phi. Cảm nhận hạnh phúc từ những điều nho nhỏ. Hạnh phúc không ở chỗ bạn làm chức vụ gì, mà là cho dù bất cứ nơi đâu, mọi người đều tỏ ra yêu mến và trân quý bạn. Hạnh phúc không ở chỗ bạn tích cóp được bao nhiêu tiền, mà là mỗi ngày bạn có làm được những việc mình thích hay không. Hạnh phúc không ở chỗ vợ của bạn xinh đẹp thế nào, chồng của bạn thành công ra sao, mà là nụ cười trên môi người bạn đời của bạn tươi tắn thế nào. Hạnh phúc không ở chỗ nhà của bạn rộng lớn bao nhiêu, mà là trong nhà bạn có bao nhiêu tiếng cười. Hạnh phúc không ở chỗ bạn lái chiếc xe sang trọng thế nào, mà là bạn biết giữ tay lái an toàn để về nhà bình an. Hạnh phúc không ở chỗ ăn ngon mặc đẹp, mà là ít có tai ương bệnh tật. Hạnh phúc không ở chỗ những tràng pháo tay nhiệt liệt lúc bạn thành công, mà là lúc bạn cảm thấy chán nản nhất, vẫn có người nói với bạn rằng: "Này bạn ơi, hãy cố lên." Hạnh phúc không ở chỗ bạn từng nghe bao nhiêu lời ngon tiếng ngọt, mà là lúc bạn đau buồn rơi nước mắt, có người nói với bạn rằng:
Không sao cả, có mình ở bên bạn nè. Hạnh phúc không hẳn là mỗi ngày bạn đến chùa tìm kiếm sự bình an, mà là ngay giữa đời sống huyên náo này, bạn vẫn xây được một ngôi chùa yên tĩnh trong chính tâm hồn mình. Hạnh phúc do mình biết cách. Chuyện lớn biến thành nhỏ nhoi, chuyện nhỏ nhìn như mây khói, lòng ta biển rộng bên đời. Dù đã gặp qua lắm cụ già, ai hay mai đó cụ là ta. Vẫn lo xuôi ngược đời cơm áo, linh hồn hoang phế cõi tha ma. Dù đã thấy nhiều những nạn tai, chuyện ấy đời ta sẽ đứng ngoài. Say sưa tạo ác quên hành thiện, bất chợt tai ương đến thở dài. Dù biết chung quanh lắm khổ buồn, ái tình danh lợi mãi tơ vương, bồn bà tất bật quên nhìn lại những kẻ về không ở cuối đường. Dù thấy bao nhiêu kẻ chết rồi, mình không như thế, chuyện xa xôi. Chẳng một ai tin mình sẽ chết, bất chợt vô thường sóng cuốn trôi. Ai đã thấy, nghe, biết cả rồi, thì về kẻo muộn bóng chiều rơi. Mồ hoang lắm kẻ còn xanh tóc, bận lòng chi nữa dã tràng ơi. Những câu thường nhắc bên lòng. Có những việc hôm nay ta thấy lớn, ngày mai nhìn lại chẳng có gì đáng kể. Năm nay chuyện ấy quan trọng, sang năm sẽ trở thành thứ yếu. Chuyện vĩ đại đời này, đời sau người ta gọi là truyền thuyết. Trên đời có một số việc không phải ta không để tâm, mà có để tâm cũng không làm được gì hơn. Đừng mong cầu mọi người đối xử với mình đặc biệt, cũng chẳng nên hy vọng họ sẽ bớt đi những toan tính. Giữa người với người có thể gần, cũng có thể xa. Giữa việc với việc có thể phức tạp, cũng có thể giản đơn. Giữa tình cảm với nhau có thể sâu, cũng có thể cạn. Trong cuộc sống, có người nói ít làm nhiều, cũng có người chỉ biết hoa tay múa chân. Bạn không nên quá bận lòng về người khác, chỉ cần quản tốt việc của chính mình. Mọi việc còn lại hãy thuận theo nhân duyên. Có một số việc vừa phân trần trắng đen đã trở thành quá khứ. Có một số người ta giận hờn vài ngày đã trở thành dĩ vãng. Có những nỗi đau vừa cười lên đã tan thành bọt nước. Có những hoàn cảnh nhờ chịu chút thương đau mà trở nên kiên cường. Đức Phật từng nói rằng với người không có duyên, bạn nói bao nhiêu lời cũng là thừa. Còn khi đã hữu duyên với nhau thì chỉ cần bạn xuất hiện thôi là đã có thể đánh thức mọi giác quan của họ. Cuộc sống không có nếu như hay giá như, chỉ có kết quả và hậu quả. Đời mình như thế nào là do bản thân lựa chọn, người khác không thể quyết định thay. Chúng ta nhiều nhất cũng chỉ là câu chuyện của một người. Vì thế trong cuộc sống hay trong công việc, nếu gặp chuyện bất như ý, hãy nói với bản thân rằng hôm nay sẽ qua đi, ngày mai rồi cũng đến. Cho nên hãy buông bỏ tất cả để bắt đầu ngày mới. Trưởng thành rồi, bạn sẽ biết cách lấy nụ cười đối diện với tất cả. Chỉ cần luôn làm tốt những việc của bản thân, như làm những việc cần làm, nuôi dưỡng lòng chân thành, khoan dung với mọi người, nghiêm khắc với bản thân, giữ gìn sự lương thiện,
đi con đường chánh hạnh, mỗi ngày sống trong tâm niệm biết ơn. Mọi việc còn lại hãy thuận theo nhân duyên vận hành. Trao gửi chân tình mới có được chân tình. Nhưng mặt khác, ta rất dễ bị tổn thương nặng nề khi trao gửi chân tình nhằm người hư tình giả dối. Đôi khi lãnh đạm không phải là vô tình, mà chỉ là một cách để tránh khỏi bị tổn thương. Giữ khoảng cách mới có thể bảo vệ chính mình, nhưng nhiều khi giữ khoảng cách quá sẽ khiến ta vĩnh viễn cô đơn. Không có nửa bên kia 100%, chỉ có 50% của hai người hợp lại thành cặp vợ chồng hoặc một cặp nhân duyên 100%. Khi giao tiếp, đừng mong muốn hết thảy mọi người đều nghe theo quan điểm của mình, vì đó là thái độ của bản ngã và là nguồn gốc phát sinh kiêu mạn. Người hiểu ta thì ta không cần giải thích. Người không hiểu ta, ta lại càng không cần giải thích, bởi họ không hề muốn nghe ta. Vì thế, giải thích vĩnh viễn là thừa thãi. Ngắn ngủi cùng đi một đoạn đường, tuổi chiều tóc bạc ngắm tà dương. Mỉm cười hai kẻ nhìn nhau gật, chẳng chi ngoài sống để mà thương. Ánh trăng tan. Xưa có bầy khỉ nọ lội xuống hồ vớt trăng. Vớt mãi hoài chẳng được, nên mặt mày nhăn nhăn. Lắm khi mình giống khỉ, tìm hạnh phúc trần gian. Đôi tay vừa chạm tới, mộng vàng vỡ tan. Trăng nghìn thu vẫn đẹp, vì không thuộc về ai. Hồn khát khao chiếm hữu, trăm năm nỗi đau dài. Ta một đời ngây dại, chạy đua với mặt trời. Vừa thấy bờ hạnh phúc, hoàng hôn phủ xuống đời. Danh lợi tình mộng mị, tờ đáy nước trăng ngà. Lặng chìm trong mê hoặc, nên ngàn đời xót xa. U mê thành kiết khỉ, chúi xuống dòng đảo điên. Ai giật mình ngước mặt, vầng trăng xưa hiện tiền.